đến với chương trình Bạn Có Thực Tài do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MCB thực hiện. Rất vui được gặp lại quý vị. Hy vọng ngày hôm nay sẽ là món quà rất vui, thật ý nghĩa ngày đầu tuần. Đây là một sân chơi dành cho tất cả mọi người để thể hiện tài năng của mình, thể hiện bản lĩnh, thể hiện niềm tin của mình và thể hiện sự sáng tạo của mình. Một lần nữa chào đón tất cả quý vị và các bạn đến với ngày hôm nay. Trước khi chúng ta gặp gỡ các đội chơi trên sân khấu thì cô Linh nghĩ rằng quý vị cũng mong muốn gặp 50 gương mặt rất là khó tính thưa quý vị. Đó là 50 vị khán giả. Xin chào. Ở đây 50 vị khán giả khó tính này rất là quan trọng. Nếu như họ không đồng ý cho biểu diễn tiếp là họ nhấn đèn đỏ dừng lại. Còn nếu như họ đồng ý thì họ sẽ cho đi tiếp. Sau đó chúng ta sẽ gặp gỡ ban giám khảo chuyên môn. Xin chào đón nghệ sĩ Lê Hoàng, nhạc sĩ Hồ Hoài Anh, ca sĩ Phương Thanh, nghệ sĩ Minh Nhĩ, diễn viên điện ảnh sân khấu Cát Tường. Ban giám khảo chuyên môn sẽ giúp chúng ta có giải thưởng hay không, điều đó chúng ta sẽ chờ đợi. Nếu như ai chiến thắng được cuộc thi tuần và chiến thắng được đương kim vô địch tuần trước, chúng ta sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đến với tiết mục đầu tiên. Họ đến từ đâu, họ làm nghề gì và họ tập luyện ra sao? Xin mời quý vị chúng ta hướng về màn hình. Xin chào, tên tôi là Hoàng Minh, tôi đến từ Bình Thuận. Công việc của tôi hiện tại là một dancer và một ảo thuật hài và một diễn viên kịch câm. Đến với cuộc thi này là tôi mong rằng là tôi sẽ đem nhiều niềm vui đến cho khán giả hơn. Bạn có thực tài. Trời, cái này cố tình hay là vô tình? Chắc cố tình quá. Hả? Dạ. Hồi nãy tôi thấy bạn giới thiệu trên kia dancer này ha, rồi ảo thuật hài này ha. Dạ. Hôm nay em đến đây với 2 phút biểu diễn trên sân khấu. Vậy thì chúng ta đã luyện tập bao lâu rồi? Nếu mà nhảy thì cách đây là em 6 năm rồi, là bắt đầu là em nhảy. Nhảy. Những cái loại sau thì em mới bắt đầu em chơi đây. Em thích nhất là thể loại nào? Em popping, rồi hip hop, nhiều thể loại lắm, nó tức là em đủ thứ. Với nhiều phim còn chơi belly dance nữa. Bạn sẵn sàng chưa? Dạ sẵn sàng. Chúc Hồng Minh may mắn nha. Sân chơi này là của bạn. 2 phút bắt đầu. Bạn có thực tài.
Bạn biết không, tôi vừa xem bạn tôi rất là thích theo dõi, nhưng mà mắt tôi vừa liếc qua cái cục đỏ kìa. Bạn thấy nó lên dữ dội chưa? Chỉ còn chút xíu thôi là chúng ta phải dừng lại rồi. Bởi vì cái tiết mục của bạn tôi biết chắc chắn là thiếu nhi rất là thích. Còn đây người lớn hơn nhiều. Anh nghĩ là cái phần vừa rồi của em ấy về cái idea ấy, để làm cho mọi người vui ấy, thì là rất là ok. Thế nhưng tuy nhiên là bao giờ cũng thế, khi mà cái thời gian mà mình có ngắn ấy, càng ngắn bao nhiêu thì cái việc mà mình phải tinh lọc tất cả những cái hay của mình ở trong cái tiết mục đấy nó phải càng được sắp xếp. Và bao giờ thì cũng làm cho khán giả người ta thích thú, thì bao giờ cái cảm xúc nó sẽ phải từ dưới lên trên. Thì anh cảm giác như là có bao nhiêu đòn hay là ở phút đầu tiên em bỏ ra hết mất rồi. Tôi cũng rất là đồng ý. Có nghĩa là cái đoạn nào em cũng phải hay á, từ hay khởi điểm là hay, tới đỉnh điểm cũng phải hay. Tại sao những đòn hay em đưa ra trước mà đèn đỏ vẫn lên trước? Tại vì cái có 2 phút thôi, cho nên là phải ấn tượng với lại 50 vị giám khảo. 1 phút đầu thôi mà không hay á là đèn đỏ lên ào lên là xong rồi. Ở bên kia ghê lắm. Ý là Phương Thanh nói là nãy lúc đầu á bạn Hoàng Minh là bung ra hết mà bên kia vẫn lên đèn đỏ. Đèn đỏ vẫn cứ lên ào ào. Nói chung là vô em dập luôn hết, có bao nhiêu ra chơi hết. Ở đây cái gu thấy ai cũng thích, ai vỗ tay ai cũng cười, cho nhưng riêng cái gu lên Hòa anh cười có nửa miệng. Không biết có vui Cái gu này lạ lắm mà. Lạ lắm em. Anh bẽn lẽ. Một cái tiết mục dù ngắn hay dài á thì nó cũng phải có như là nó phải có một cái câu chuyện. Cái tiết mục của em ấy, tôi có cảm giác là nó là chắp vá của những cái động tác hay. Tức là em nhét vào một cách bừa bãi như là một nồi lẩu vậy đó, chứ nó không có một cái tuần tự gì hết. Đó là cái điều rõ nhất. Cái đấy rất là đáng tiếc. Cát Tường 8,5, Minh Nhĩ 9, Phương Thanh 8,5, Hồ Hoài Anh 8,5 và Lê Hoàng 7,5. Kỳ lắm. Tôi thấy rằng có những nụ cười, có những tràng pháo tay như vậy là nó háo hức lắm rồi. Người ta thường nói là đầu xuôi đuôi lọt. Hy vọng là ngày hôm nay chúng ta cười hoài và những tiết mục nó càng ngày càng hay hơn, sân khấu càng ngày càng nóng lên. Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi. Bạn có thật tài. Cái này cũng cao gần tương đương Minh Nhĩ Sao à. mỗi lần anh cao cái nhìn của anh Minh Nhí chi vậy? Phản ứng nó vậy sao đó. Cứ mỗi lần anh thấy ai cao là anh liếc qua. Anh buồn, anh giận kìa. Mà tôi thấy kỳ lắm nha. Mỗi lần anh Minh Nhí buồn giận là Lê Hoàng cười. Thật sự hai chàng trai rất là đẹp trai, nó dễ thương. Mình đặt khủng long nó lạ quá. Anh nghĩ rằng đặt khác đi ha. Bây giờ diễn xong thì em sẽ đặt cho cái tên mới lạ hơn. Bạn có thật tài. Khi xưa ba bé lên đàn, nghe guitar rung lên không bao giờ sao lãng. Dây buông dây bấm ngân vang, âm thanh đi khắp không gian. Piano lại khó hơn nhiều, thêm đôi tay nhỏ bé hơn biết bao điều. Vẫn lướt trên mặt đàn, vẫn ước mơ ngập tràn, yêu thương đi khắp không gian. Khi ba lên 8 lên 10, trên guitar không nghe nên ba tập chơi trống. Đôi chân lo lắng run run, đôi tay ba đánh lung tung. Bao nhiêu năm ròng rã qua rồi, bao nhiêu năm lặng lẽ ba vẫn hay cười. Ba ước mơ thật nhiều, ba khát khao thật nhiều, ba yêu con biết
Rồi bây giờ chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo để xem họ thích hay là không thích như khán giả. Xin mời. Anh Lê Hoàng kìa. Đăm chiều lắm. Đầu tiên là với tư cách một đạo diễn thì tôi khuyên là cái bạn nam đứng cạnh Quyền Linh ấy, hãy thi vào trường điện ảnh nếu mà bạn rảnh. Đẹp trai này, trắng trẻo này, to cao này. Hiện nay cả điện ảnh cả sân khấu đều thiếu những người như thế lắm, phải không anh Minh? Dạ. Em vô tiết mục đi. Được rồi, đi vào tiết mục. Tiết mục như thế này tôi có cảm giác đây là một tiết mục để mà diễn chứ không phải là để mà thi. Thi thì đôi khi nó phải có một cái gì đó nó sôi nổi hơn. Bởi vì thi thì người ta đòi hỏi sự ganh đua và cái cảm xúc của người ta ngắn thôi. Thì các bạn chọn bài này thi tôi hơi uổng. Nó sâu sắc nhưng mà nó không bốc. Cái hay của acoustic là cái sự mộc mạc, cái sự đơn giản nhưng nó lại thể hiện một cái chất, một cái lửa ở trong đấy. Thì cái bài hát vừa nãy bọn em hoàn toàn có thể làm được theo kiểu đấy, nhưng mà cảm giác như bọn em hát hơi điệu. Tên nhóm của em là Khủng Long, cho nên cái sự chờ đợi của mọi người với tụi em lớn lắm. Nhưng mà khi mà tụi em hát rồi thì chị thấy em áo sọc là con thỏ, em áo trắng là con mèo. Vì giọng hát của tụi em dễ thương lắm. Bây giờ là túm lại đi chứ nói lan man quá. Đúng rồi, tính lại. Túm lại là giờ thích không thích thì cho điểm đi. Đúng rồi. Rồi xin mời ban giám khảo đưa ra số điểm. Phương Thanh 8,5, Minh Nhí 9, Cát Tường 8, Hồ Hoài Anh Vừa 8,5, vừa khen hát hay mà cho có 8 điểm. Lê Hoàng 8. Em tên là Nguyễn Khánh Tường, năm nay em 26 tuổi. Thì hiện tại công việc kinh doanh chính của em đó là cắm hoa. Có một niềm đam mê với ảo thuật cho nên là em quyết định tìm tòi, học hỏi thêm. Bạn có thực tài. Bạn có thực tài bạn sẽ thành công. Nhưng bạn có tin rằng có những người chưa có thực tài nhưng họ cũng thành công được? Dạ em tin điều đó ạ. Cái tài của mình có thể là nó chỉ cần ít thôi. Dạ. Nhưng mà mình có cái duyên, mình lấy được cái sự cảm mến của mọi người thì có thể cái đó cũng là một cái thành công riêng cho mình. Có cái duyên rồi, Dạ. có sự may mắn, rồi có Dạ. sự nỗ lực cố gắng nữa chứ. Dạ. Có duyên không tôi nghĩ nó chưa đủ đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Các bạn sẵn sàng chưa? Dạ rồi ạ. 2 phút dành cho các bạn. Bạn có thực tài. Đấy. Người cứng nhá. Người bạn nữ này hơi bị cứng đấy. Chúc mừng bạn. 94% khán giả hồi hộp chờ đợi. Tôi kiểm tra cái cây nhọn cái nào. Cũng lạnh lắm mà. Hồi nãy tôi nghe với khán giả trời ơi Phương Thanh là é. Cái này vậy là thành công rồi đó bạn. Dạ. Thành công à. Dạ.
Thật ra thì ảo thuật là nó có bí mật, là cho nên mình đừng có sợ quá. Nhưng mà bạn đã thành công khi bạn làm những cái bí mật đó người ta không phát hiện được. Sao Hầu anh? Cái bí mật này sao? Em no comment, bởi vì em thì em Yếu tim hả? không phải người yếu tim, nhưng mà em không thích nghệ thuật mang tính hù dọa, hăm dọa. Mặc dù là cái phần của bạn ấy rất là hay và mọi người rất là thích ấy, nhưng mà cá nhân em thì em nhất là cái đoạn mà sọc qua đây nó hơi kiểu hơi man dợ ấy. Cái bạn gái nội mà nằm thẳng vậy không là tôi thấy chấm điểm Đúng cao rồi. Rèn luyện dữ lắm mới diễn được như bạn. Cát Tường lên nằm là gãy lưng liền. Nói chung là bạn ấy lừa giỏi. Rất giỏi. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo. Cát Tường 9 điểm, Minh Nhí 9 điểm, Phương Thanh Nói chung là sợ quá bấm 9,5. 9,5, Hồ Hoài Anh 8,5 và Lê Hoàng 8,5. 爱藏山山水水，敢爱敢恨走四方。 khẽ ngắt nụ hồng cài lên mái tóc xanh mẹ yêu. Tại sao lại mặc những cái quần áo như bệnh viện vậy nhỉ? Em thì em tưởng đâu làm bếp hay gì, thấy xăng quần rồi lên. Tôi tưởng như mấy con gà con á. Tôi thấy được cái sự hài hước và cái chủ đích của các bạn rất là rõ ràng. Bây giờ thì có lẽ là ban giám khảo người căng thẳng nhất là Lê Hoàng, để xem các bạn này có chiến thắng được Lê Hoàng hay không. 2 phút dành cho các bạn, bắt đầu. Bạn có thật sai. boy. Who does she think she is? Yeah, who is she? I don't know what she's doing. I think it's dance. Whatever. 就是这个姑娘。 Bữa nay các bạn đổi thành các chàng trai, biến thành các cô gái, biết đâu đó là gu Lê Hoàng. Em sẽ đánh giá như thế nào, nhưng mà tôi thấy sự trở lại của các bạn lần này, các bạn có đầu tư hơn nè, các bạn sinh động hơn và các bạn gây được cái hiệu quả, hiệu ứng đến cho 50 vị giám khảo khán giả. Lần trước mình không thành công, đúng không nào? Nhưng mình không nản chí, mình lại tiếp tục đầu tư để mình là làm tiếp nghệ thuật, đúng không nào? Thì cái đó là cái rất đáng cần của người diễn viên và người nghệ sĩ. Ba cô gái ở đây của chúng ta thì làm là đã rất là hay rồi, nhưng mà anh muốn nhá, thực sự là anh muốn còn phải sexy hơn nữa.
Ô, bây giờ mới lòi ra là dễ sợ hơn anh Lê Hoàng. Không phải, vì đã không làm thì thôi anh ạ. Đã không làm thì thôi, đã làm là phải tới. Sexy ở đây nó là cái sự cái động tác. Cái động tác ở trong tất cả các thứ ấy. Mặc dù là các em ba cô ấy làm là đã rất là hay rồi, thế nhưng mà nó phải dữ dội hơn nữa. Tiết mục này là đầu tiên là tụi em là một nhóm cover nên luôn có một cái gọi là bắt chước theo một cái điệu nhảy nào đó, và ở đây là điệu nhảy Tuyển Tử trong phim Hoàng Châu Công Chúa. Không chỉ cover, tụi em phải sáng tạo làm sao cho mọi người thích cái tiết mục của mình, thì có cả châu Á ở đây, đó là Việt Nam, Nhật Bản lẫn Đài Loan. Việt Nam là hai anh bạn đã dẫn đoàn khách của chúng ta đi du lịch các nước trong châu Á của mình, để quý vị khán giả có một buổi, có một cái giây phút thật sự là giải trí và thoải mái. Đấy, tức là phải có cái ý nghĩa giải thích như thế nên là mới hiểu được nhiều hơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhận số điểm từ ban giám khảo. Cát Tường 8,5, Minh Nhĩ 9,5, Phương Thanh 9,5, Lê Hoàng 9 và Hồ Hoài Anh là 9. Và bây giờ thì xin mời quý vị, chúng ta sẽ tiếp tục với tiết mục tiếp theo để xem tiết mục đó như thế nào. Ai dạy con hát? Cô thích cô Nhân. Thằng hồ chiếu sáng trên dòng sông, rồi một đàn chim trong buồn mình công. Đến với chương trình này cũng là mong muốn là được bày tỏ cái tình cảm của người con đối với mẹ của mình. Bạn có thích sai? Hôm trước là nghe hai cháu thi đó là ai dạy con, cô thích cô Nhân. Bữa nay hai cô thi luôn. Dạ. Cô hai bé sinh đôi rồi, hai cô Hai cái sinh đôi luôn. đây con của hai chị hả? Dạ, con gái của mình. Dạ. Dạ. Qua chương trình này mình muốn thể hiện cái bài hát là Tình Mẹ, nhạc sĩ Nhất Huy, nhưng mà quan trọng nhất là mình muốn được đọc bài thơ của mình sáng tác về mẹ, rồi nhớ mẹ. Bạn có thích sai? Cuộc đời mình bắt đầu từ đâu? Khi mở mắt trong veo nhìn thấy mẹ, là cả khoảng trời xanh ngát yêu thương, là được vòng tay bởi ru tha thiết. Mẹ ơi, chiều nay con nhìn lá vàng rơi, giật mình đếm vội thời gian trôi nhanh quá. Khoảnh khắc yêu thương tràn về qua kẽ lá, ánh nắng nhạt nhòa, giọt mắt ướt môi cay. Khẽ ngắt nụ hồng cài lên mái tóc xanh mẹ yêu, tông rồi một đời vì năm tháng chở che đời con. Khi thơ ấu con nào đâu có biết, mẹ lăn lẽ trong ngàn nỗi muộn phiền, vì bao gió mưa tình mẹ vẫn thi tha êm đềm. Mẹ ơi, nước mắt chảy xuôi đâu dậy. Rất tiếc, thật sự chương trình Bạn Thực Tài nó có một khắc nghiệt là nếu như đèn đỏ mà vượt qua quá 50% là phải dừng lại. Thật sự rất tiếc. Có thể là hôm nay chị quá run, hay là quá lo lắng, hay là quá cảm động vì mẹ của mình, nên có thể giọng hát nó chưa được tốt lắm, nên 50 khán giả kia họ bấm đèn đỏ nhiều hơn. Thế thì cái tấm lòng của ta như vậy là tôi nghĩ rằng rất là ổn rồi ha. Tôi nghĩ rằng mẹ mình ở nhà nếu mà nghe được thì rất là vui khi mà những tình cảm của con dành cho mẹ. Cho mình đọc đoạn thơ, đoạn cuối thôi. Còn đoạn cuối của mẹ mình thôi, xin giám khảo cho mình được đọc xíu được không ạ? Dạ, rồi xin mời chị. Mẹ ơi, chiều nay con nhìn lá vàng rơi, giật mình đếm vội thời gian trôi nhanh quá. Khoảnh khắc yêu thương tràn về qua kẽ lá, ánh nắng nhạt nhòa giọt mắt ướt môi cay. Mẹ ơi, nước mắt chảy xuôi giờ con cũng là mẹ, hai mái đầu giờ điểm bạc theo nhau.
Nếu trên cuộc đời này vẫn còn có kiếp sau, cho con mãi vẫn là con của mẹ. Bóng mẹ về lên xuống miền quê, Cú nhìn theo rồi vội vàng quay bước, nước mắt trào dâng lòng buồn dễ dứt, nén chặt vào lòng thương quá mẹ ơi. Bài thơ rất hay và những lời đọc rất là cảm động. Ban giám khảo thấy thế nào ạ? Với tiết mục này á thì Phương Thanh nghĩ là trong một cuộc giao lưu thì nó sẽ đỡ và thoải mái cho chị hơn nhiều, bởi vì trong cuộc thi nó rất là khắc nghiệt. Ai cũng thương mẹ hết, Phương Thanh cũng thương mẹ lắm, nhưng mà ít khi nào dám đưa lên sân khấu, bởi vì trước khi hát mà mình nhắc về mẹ nhiều, cảm xúc nó sẽ bị dâng lên, nó sẽ làm cho cột hơi bị mất. Ở đây thì em chỉ nghĩ là các chị bị nhầm một chút về kỹ thuật thôi. Tức là bởi vì cái bài hát này ấy, thì mình chỉ có mỗi 2 phút thôi. Thì riêng cái câu phiên khúc đầu nó đã rất là thấp. Thì chị đã hát mất gần 2 phút rồi. Đọc thơ nữa là nhảy vào cái câu đấy là chị chưa kịp lên cao trào thì đã là hết giờ rồi. Thế nên là người ta chưa kịp cảm nhận được cái việc đó. Chứ còn cảm xúc thực sự là các chị đã gây được cảm xúc. Với bản thân em là một người trẻ và em rất là thích cái câu thơ của chị. Vấn đề ở đây chỉ là mình có thể mình sai cái cách tính thôi. Sao nữa thì cảm ơn hai chị và cháu ha đã đến tham gia chương trình. Hy vọng chúng ta sẽ một tập tiết mục nào đó thật cảm động và một bài thơ nó hay giống như bài thơ nãy đó. Rồi chúng ta trở lại sân khấu bằng cái thực tài. Chúc hai chị rất nhiều. Xin gửi tặng hai chị một kỷ niệm chương của chương trình. Chúc hai chị và cháu thật nhiều sức khỏe. Chúc bà ở nhà thật nhiều sức khỏe. Chào hai chị. Còn bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục xem tiết mục tiếp theo có lửa không quý vị nha. Lời đầu tiên em xin được phép chào MC Quyền Linh, ban giám khảo, tất cả mọi người trên trường quay và khán giả coi truyền hình ạ. Em xin giới thiệu, em tên là Tabi. Đến với chương trình hôm nay em sẽ mang đến một tiết mục ảo thuật cực kỳ đặc biệt và thú vị. Nhưng mà để hấp dẫn hơn nữa, em xin mời một vị giám khảo. Đừng mời tôi. Đừng mời anh em. Mời anh luôn đi. Đúng rồi. Thôi. Mình nhí. Đây mời chị cách đi, mời cái chuối đi, mời cái chuối đi cho nó hấp dẫn. Anh ảo thuật lần rồi, anh ảo thuật lần rồi. Mình nhí. Trời ơi. Em mới nhào lên nhưng mà Làm quá. yên tâm đi, bữa nay em nó biến biết không, lần trước cũng có một em thi ảo thuật á, lên nhờ anh lên, trời anh nhục dễ sợ, nhục cả tuần á. Ủa sao vậy? Tại mình đâu biết làm gì đâu. Không, bây giờ yên tâm đi, em nó biến anh thành cao không sao đâu. Được không? Được anh chuẩn bị chưa? Mùa này mà còn nói chuyện phong thần này sao biến thành cao được? Nhìn thấy ở đây em có trời ơi, kim không mà đừng nói. Trời ơi, như mọi người thấy trên đây là 50 cây kim. Rồi, bạn sẵn sàng chưa? Chúng ta không có thời gian nữa. Rồi, ok. Chúng ta có 2 phút. Chúng ta bắt đầu bây giờ. Bắt đầu đi. 2 phút. Bắt đầu. Bạn có thật sai.
Hết thời gian bạn. Thành Bình Nhi, anh thấy sao Bình Nhi? Mừng quá à. Hồi nãy lấy thấy nguyên chùm tưởng nhém họng tôi rồi. Là từ đây sao á là diễn kịch căng không á. Em thì vẫn giữ quan điểm là không thích bạo lực. Thực sự là có một cái điều mà em nghĩ rằng là mình rất là chia sẻ với những nghệ sĩ tham gia cái bộ môn, tức là tập luyện những cái bộ môn liên quan đến xiếc này, ảo thuật này. Bởi vì cái sự hy sinh của họ quá lớn. Cái sự tập luyện hàng ngày của họ cũng không khác gì những người nhạc công như tụi em hay là những ca sĩ tập luyện hàng ngày, tập rất là nhiều. Nhưng mà lên diễn thì một thời gian rất ngắn và rất là hên xui. Có lúc thì người thích, ví dụ như em, xin lỗi em là anh không thích. Thế nhưng mà rõ ràng là bởi vì là anh thì là anh vẫn đánh giá cao về là những cái sự hy sinh đó. Bản thân chị đầu tiên là chị không có thiện cảm. Tại vì chị biết làm có được cái gì không mà ra làm quá. Mình nhìn cái gì nó phải khách quan một chút. Chứ mà mình nghĩ một cách phiến diện vậy thì cũng tội nghiệp cho các bạn trẻ thí sinh. Thì em nghĩ cái điều này em chọn cái con đường như vậy là cũng đúng. Vì rất là chắc chắn là sau này hy vọng em sẽ thành công giống như anh Lê Hoàng. Tại vì anh Lê Hoàng thì anh cũng tạo cái phong cách chảnh, ai cũng ghét anh hết. Nhưng mà ngược lại anh thành công là show mời anh rất là nhiều. Thì chị hy vọng em cũng được như vậy. Không, tôi nghĩ cái từ nói vậy cũng hơi quá. Tôi thấy nhiều người thương Lê Hoàng lắm. Có đôi khi á mình làm những cái điều mà nó hơi khác người. Đúng chứ rồi. tôi thấy Lê Hoàng đôi lúc ông rất là dễ thương và tôi cũng rất quý tính anh Lê Hoàng. Đúng rồi, Minh Dĩ là Minh Dĩ cũng thương Lê Hoàng lắm đó. Bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo. Xin mời. Mày làm gì đấy sao lại làm lỗi hết cái hàng của mình rồi. Tôi lại ham chơi. Tôi là May, là biên tập của chương trình. Đây là Adi, xe ôm tây. Kết bạn bình thường nhá. Mắt em to như quả bưởi. Tôi Bạn có thích sai. Tiết mục tiếp theo rồi. Nằm trong đó đó. Xuất hiện cũng ấn tượng quá ha. Đâu rồi? Xuất hiện đi. Chào anh. Trời. Xin chào. Khỏe không? Chào anh, khỏe. Anh là người ở nước nào? Em là người Ba Lan. Người Ba Lan. Anh qua Việt Nam lâu chưa? Quá lâu. Thực ra thì em có một bạn rất là thân của em. Xin giới thiệu với tất cả các bạn. Đây là bạn May. Thật sự là chúng ta khán giả truyền hình cũng rất là quen hai bạn ha, trong một chương trình truyền hình thực tế. Hôm nay hai bạn xuất hiện với bạn có thực tài không biết được hay không tôi chưa biết, nhưng mà tôi thấy nãy giờ khán giả ngoài im ru à. Em muốn anh chú ý nhá, em với May có thực nhưng mà cái tài nhá thì chưa đảm bảo nhé. Chưa đảm bảo đúng không? Rồi xin mời hai bạn. Bạn có thích sai. Mày bắt đầu nhá. Bắt đầu nha. Trò này mới học được nè. Chú ý. Hey. Mày ơi, cái đó trẻ con ở trường mầm non cũng làm được đấy. Mày có cái gì đó hay hơn? Cái thứ hai. Ngón tay cái chú ý. Quá hay. Mày đừng làm nữa. Bây giờ mày cứ nằm xuống để đi làm nhá. Giờ khiên mày bay, mà bay cỡ này thôi nhá. Nha. Rồi. Các bạn chú ý nha, cái đây rất là khó. Ôi mày. Nè, món này nhá, bây giờ bay lên mày. Bay lên. Đấy, chính xác. Đi bắt đầu làm là chịu quá rồi. Mày làm gì đấy sao lại làm lỗi hết cái hàng của mình rồi. Mà cứ làm khổ nhau tình xe là sao? Không được nha mày. Mày không được. Mày ơi. Mày đâu rồi? Mày ơi.
Mày ơi. Lại là cái nào? Tiếp đi. Mày chém gió với không, tay chém gió với mày trúng gió ra đây. Thật sự là nói là tôi muốn tôi dừng lại rồi, tại vì khán giả bấm cột đỏ lên nhanh quá rồi, nhưng mà tôi không hiểu bạn làm cái gì, thành ra tôi để coi làm cái gì và cuối cùng tôi cũng không biết làm cái gì. Anh Minh là thầy giáo của trường sân khấu điện ảnh đúng không? Anh Lê Hoàng cũng đã từng dạy rồi, rất là thầy giáo của Hồ Anh nữa. Chúng ta phân tích một cái chỗ là gọi là tự nhiên chủ nghĩa hả? Cái này thôi, này gọi là hồn nhiên chủ nghĩa đi cho nó nhẹ. Hồn nhiên. Vẫn ăn kìa. Coi như ai nói thì nói, hai ông nội vẫn ăn. Gửi tặng hai bạn một kỷ niệm chương của chương trình. Tôi thấy chương trình bây giờ còn làm sao ấn tượng hơn là xuất hiện trên sân khấu. Bạn có thực tài cũng rất ấn tượng, nhưng mà bây giờ cũng chẳng biết làm sao. Chúng ta chờ xem tiết mục sau có những thông tin như thế nào. Xin mời. Lời đầu tiên xin cho VPN được gửi tới anh Quyền Linh cùng với ban giám khảo và tất cả khán giả ở đây lời chào trân trọng nhất. Ủa tại sao chúng ta đặt tên nhóm là VPN nè? Một sự trùng hợp thôi anh, thực sự rap lại là Beautiful in Acoustic. Rồi nói gì thì nói, cái tên thì nó cũng tạo cho người ta nhiều cái sự suy nghĩ và người ta chờ đợi xem cái phong cách và cái thông điệp của các bạn truyền tải hôm nay là gì. Các bạn có 2 phút bắt đầu. Bạn có thật sai. Chú voi con và đồ chưa có ngà nên còn trẻ con, từ giờ ra chú đến với người rất ham ăn với lại ham chơi. Voi con ơi mau lên nhanh có đôi gà to, lấy sức đi muôn nẻo rừng xa cao gối cho buông làng của ta. I want nobody don't you, I want nobody don't you. Now the battle is gone, now the battle is gone, now nobody. Một lần thôi đừng hẹn hứa với anh rằng voi sẽ quay lại. Đừng để anh một mình, đừng để những ân tình nhạt phai theo tiếng mưa rơi ngoài kia. Chờ voi mãi rồi, đợi voi mãi rồi, con tim anh đã khô héo từng ngày. Voi có hay chăng và voi có biết chăng nơi đây trên tim anh đang lạnh cơn. Quá rồi chú voi con ở bàn đồn chưa có ngã nên còn trẻ con, từ rừng ra chú đến với người rất ham ăn với lại ham chơi. Ê heo, Gì? nhầm voi. Anh bảo này, voi con ơi, mau lên nhanh có đôi ngà to, lại xuất đi muôn nẻo rừng xa cao với nhau muôn làng của ta. Awadi con voi cha ở bàn đôn, Awadi con voi anh ở bàn đôn. Bàn đôn ơi bàn đôn, sao quá thì voi ở bàn đôn, bài này là voi con ở bàn đôn. Và cuối cùng có một chú voi con ở bàn đôn. Vâng ạ, xin cảm ơn tất cả các bạn. Rất là dễ thương và bất ngờ. Một cái bài hát rất quen thuộc như hôm nay các bạn làm, tôi nghĩ rằng rất ấn tượng. Rất là vui khi mà cái cột xanh nó lên nào tôi biết là khán giả rất là thích ngay. Tôi nghĩ rằng ban giám khảo cũng rất là thích, bởi vì thấy anh Minh Dí thú vị lắm, ngồi lắc lư, anh Lê Hoàng ngồi cười gục anh. Nói chung bây giờ nghệ thuật giải trí thì miễn cứ làm cho người ta sướng, người ta cười thế là được. Thế thì anh nghĩ là bọn em đã làm được cái điều đấy. Con voi ngoài kia là con voi dễ thương. Con voi đó, con voi cao nhất á. Rồi con voi tiếp theo là con voi có một giọng hát rất là cao. Con voi ở giữa là con voi mập ú. Con voi tóc quăn. 5 con voi đều dễ thương, rất là duyên, tạo được hiệu ứng sân khấu, cộng thêm tiếng cười rất là thoải mái.
Tụi em đặt tiêu chí rồi đó. Đây đúng là một cái tiết mục giải trí cao. Tôi thú vị nhất cái chỗ mà các bạn chêm vô cái chỗ mà đó là tại vì bạn đang đánh trống mà bạn lên bạn làm cái đó xong bất ngờ các bạn trở lại, thì có những cái ngắn thôi nhưng mà làm cho mình bất ngờ, làm cho khán giả xem bất ngờ thì người ta thấy thú vị. Nói chung có 2 phút mà các bạn đã làm được rất là nhiều, cái đem nhiều cái tiếng cười, nó làm cho cái khán phòng nó, nhưng mà tôi vẫn nó tươi lên, nó vui lên. Tôi vẫn thèm các ca sĩ, các band sau này hát cho rõ lời. Tôi thì cho rằng là vui, dễ thương, hồn nhiên nhưng mà hơi lộn xộn. Số điểm từ ban giám khảo: Cát Tường 9,5, Minh Nhĩ 9,5, Phương Thanh chưa. Chiến đấu với Lê Hoàng. Anh để đó em xử lý. Anh Hoàng đi kêu ai người đưa. Mời anh đi đó là để em xử lý cái điểm 7 của anh. Bây giờ Lê Hoàng để sẵn xong rồi họ mình Hoàng là để sẵn rồi đó. Hoàng thề là không sửa dù không ai sửa. thế nào. Phương Thanh Trời ơi làm khó quá thiệt á. 9,5, Lê Hoàng lên tí đi. 8. Lên tí đi mà. Kỳ quá. Bây giờ chỉ 5 người này, trong này chỉ cần có một cô gái trẻ đẹp thôi là Lê Hoàng lên 9 này. Như vậy chúng ta đã trải qua 8 tiết mục, còn bây giờ sẽ là sự xuất hiện trở lại của những tiết mục do ban giám khảo khán giả chọn vào. Bao nhiêu năm lặng lẽ bà vẫn hay cười. Chưa có ngã nên còn trẻ con. Bây giờ chúng ta có thể ngắm nhìn lại tất cả những tiết mục mà được ban giám khảo khán giả lựa chọn và số điểm từ ban giám khảo chuyên môn để xem đội nào sẽ là số điểm cao nhất. Đội nào có số điểm cao nhất là đội tạm thời vô địch, phải chiến đấu với đội đương kim vô địch tuần rồi. Chúng ta chờ xem đội nào sẽ là số điểm cao nhất. Số điểm của bà Hoàng Minh là 42, nhóm Khủng Long 42, Khánh Tường ảo thuật 44,5, nhóm Panoma 45,5, Tấn Phát ảo thuật 45 và nhóm Bia Band 46 điểm. Như vậy là chúng ta đã có chủ sở hữu của số điểm cao nhất trong ngày hôm nay. Còn bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta sẽ gặp gỡ lại đương kim vô địch tuần vừa rồi. Xin mời. Chúc mừng. Chúc mừng. Hôm nay không có mặc quần áo lá cây nữa anh hả? Hôm nay chúng tôi thay đổi cái sắc. Hôm nay anh phải thi tài với một cái nhóm, bên mình là truyền thống, bên kia là hiện đại giải trí, để xem đội nào sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng.
Chúc mừng gia đình anh Dậu. Như vậy là chúng ta vừa trải qua thời gian rất là ngắn nhưng mà rất là không khí và hùng hồn. Bây giờ thì tôi nghĩ rằng ba giám khảo chuyên môn cũng có vài lời để cùng chia sẻ. Đây là lần đầu tiên được xem gia đình mình diễn ạ. Cháu cũng là người gọi là đồng môn với mọi người nên là cháu rất là thích và rất là cảm thấy rất là tự hào, bởi vì là khi nhìn thấy em ấy có thể gọi là một nghệ sĩ trẻ rồi, chắc chắn là xung quanh mình sẽ rất là nhiều những xu hướng pop rock, rồi là mọi người thích nhạc nhẹ rồi dễ nổi tiếng hơn, kiếm tiền nhiều hơn, nhưng mà cái đam mê mà nhạc dân tộc ở trong gia đình ấy thì là một những cái mà mình cảm thấy là thực sự là rất là đáng quý. Thế còn cái hồn của cái phần trình diễn vừa rồi thì chắc chắn là gia đình mình đã làm được rất là tốt về cái hồn rồi. Tuy nhiên là chỉ có một chút xíu thôi, tức là trong cái nhạc dân tộc của mình ấy, nó cũng có, chắc là bác cũng biết rằng là cái sự tinh tế nó cũng rất là nhiều nữa. Thế thì mình nếu trong cái phần tiết mục này mình đang rất là muốn mang cả hai cái sự việc đó, cả sự tinh tế và cả cái sự sôi động, thì hai cái thái cực đó cảm giác như là nó vẫn chưa hoàn toàn được tách bạch rõ ràng. Thì cháu muốn nó có một cái sự tinh tế hơn nữa ở trong cái phần trình diễn. Nhưng mà tuy nhiên là thực sự một lần nữa là rất là cảm ơn gia đình, bởi vì cảm thấy rất là tự hào vì là có một gia đình như gia đình mình vẫn giữ được niềm đam mê với nhạc cụ dân tộc, nhạc cụ truyền thống á. Cảm ơn rất nhiều. Chú voi con ở Hà Nội chưa có ai nên còn trẻ con, người dân già chú đến với người rất ham anh với lại ham chơi. Voi con ơi, mau lớn nhanh có đôi ngà to, lái sức đi nguồn nẻo rừng xa, cao gót cho buông làng của ta. I want nobody to do, I want nobody to do. Một lần thôi người, một lần thôi người, hãy hứa với anh rằng vội sẽ quay lại. Đừng để anh một mình, đừng để những ân tình nhặt vai theo tiếng mưa rơi ngoài kia. Chờ vội mãi rồi, đợi vội mãi rồi, con tim anh đã khô héo từng ngày. Voi có hay chăng và voi có biết chăng, nơi đây trái tim anh đang lạnh cống vì quá yêu voi. Chú voi con ở Ban Đôn chưa có ngà nên còn trẻ con, từ rừng già chú đến với người rất ham anh với lại ham chơi. Do gì phun nước dữ vậy? Voi con ơi, voi con ơi, mau lên nhanh có đôi ngà to, lấy sức đi muôn ngàn dặm xa, cao câu cho buông làng của ta. I want it con voi cha ở Ban Đôn, I want it con voi anh ở Ban Đôn. Ban Đôn ơi Ban Đôn, sao mãi nhiều voi ở Ban Đôn, bài này là con voi con ở Ban Đôn. Và cuối cùng có một chú voi con ở Ban Đôn. Vâng, xin cảm ơn các bạn. Tôi nghĩ rằng cái phần này chắc phải dành cho ban giám khảo chuyên môn phân tích như thế nào. Chúng ta vừa biểu diễn xong chúng ta lại biểu diễn lại để có khác gì hay không. Thật ra lần này biểu diễn thì hát nghe lời rồi đó, nghe hay hơn lần nãy, nhưng mà vì nó không còn yếu tố bất ngờ nữa, tại vì hồi nãy mới vừa coi tức thì, nhưng mà thật sự là lần sau này thì nó hay hơn là hồi nãy rồi. Thì quen sân khấu hơn mà. Quen sân khấu hơn. Tôi thấy là được cái này mất cái kia. Anh Lê Hoàng nói là lộn xộn. Lộn xộn. Nhưng mà rõ ràng lần này là sạch sẽ hơn. Thế nhưng sạch sẽ hơn ấy, thì nó lại mất feeling đi. Cái feeling. Thế nên cuối cùng là tặng ông Lê Hoàng hết. Là tôi cứ nói cái bất ngờ mà tự nhiên đang đánh trống gì cái đứng lên kìa té. Còn bây giờ thì tôi thấy một sự chuẩn bị. Bây giờ thì đỡ lộn xộn hơn nhưng mà lại thiếu bất ngờ hơn. Bất ngờ và lộn xộn là hai cái hoàn toàn khác nhau. Nói chung ấy mà em thì em nghĩ là chắc chắn ấy là trong suy nghĩ của các năm bạn này đều nghĩ rồi các ông có giỏi thì xuống mà diễn. Các ông chỉ ngồi mà nói đây Nhóm hỏi ý thế nào mà làm lại y chang như cũ? Thì tụi em muốn tạo sự bất ngờ trong cái chuyện mà đã sửa lại nói về cái khoảng, tất cả những cái khoảng mà góp ý của ở trên thì tụi em làm tốt được đấy đó hết. Thấy không? Nằm ở trong đó thôi. Đó là lỗi của anh Lê Hoàng rồi đó. Đó là một sự trả lời cũng rất là thông minh.
Đúng không? Mình một cái rừng người này góp ý cho người ta trong vòng tích tắc người ta làm được điều đó. Vậy là người ta có tài chứ. Cho điểm người ta cao đi. Đúng không? Giống như Lê Hoàng mà ra quay phim Kim Minh Nhí, em phải đứng đây, em đứng ở đây là sai. Mới đó mà tôi ra tôi đứng đây nữa là cái thứ diễn viên gì kỳ vậy phải không anh? Đúng không? Anh Minh là anh đang bức xúc cho cái ngành diễn viên. Không phải. Ca sĩ nó khác lắm. Ca sĩ cũng vậy, ca sĩ cũng vậy. Không anh ơi, ca sĩ bất nguyên tắc lắm anh. Em nói thiệt, cuộc đời em hát 20 năm em muốn đứng rồi em đứng à. Tại vì em nổi rồi. Khi em nổi rồi em có bất nguyên tắc cỡ nào thì không em cũng là bà Chanh. Từ lúc mà em là ca sĩ trẻ em muốn đứng chỗ nào đứng. Chị trong nghề em cũng vậy chị. Nếu chị muốn đứng đâu chị đứng, mà vấn đề đạo diễn có lấy hình chị không là chuyện của đạo diễn. Đôi lúc không. Để Phương Thanh nói thêm một cái điểm này nè. Khi kịch là tập thể, còn bản thân ca sĩ chỉ có một. Đôi khi hình không cần nhưng tiếng hát vẫn vọng lên được. Có nhiều lúc ca sĩ không cần xuất hiện luôn, đứng từ trong câu giọng hát thôi, khán giả không thấy hình vẫn vỗ tay. Đó là tại chị nổi tiếng, chị đứng ở đâu người ta vẫn bây giờ buồn chị đứng ở trong thấy ghét âm thanh nó hạ luôn, chị khỏi hát. Bây giờ trời ơi, không phải cái nào cũng phải tập thể hết đó, không có cái nào cá nhân hết đó chị. Khi tiếng hát của mình nghe là một điều rất là tốt, nhưng nghe để xong mà mình lại mất đi cái thế mạnh của mình thì cũng không nên. Sửa nhưng mà vẫn phải phát huy cái của mình. Tại vì hồi nãy tụi em được điểm cao vô vòng trong là nhờ cái lộn xộn đó đó. Tôi cảm thấy tội nghiệp cho thí sinh ghê đó. Phải đó. Một ông thì kêu sao lộn xộn quá, rồi ông bà nói cái lộn xộn nó cái hay đó. Quý vị có thể nói đến trên sân khấu là giống như ông bà ta thường nói đó là làm dâu trong họ. Bao giờ một tiết mục cũng có một sự tranh cãi quyết liệt, nhưng cuối cùng số điểm là điều quyết định dành cho hai đội. Đầu tiên sẽ là số điểm dành cho đội gia đình anh Đức Dậu. Phương Thanh 9,5, Cát Tường 9, Lê Hoàng 9, Minh Nhí 9,5 và Hồ Hoài Anh 9,5. Như vậy số điểm gia đình anh cũng khá cao. Và bây giờ sẽ là cao hơn nữa hay là thấp hơn? Rất là căng thẳng. Báo khảo cho điểm xong, tất cả mọi người quay một lúc, cùng quay một lúc ra luôn. Đây là số điểm tùy theo cá nhân mỗi người, không chịu áp lực của ai cả. Chúng ta nghĩ sao chấm thế, thành ra khán giả yên tâm. 1 2 3 9,5, 10, 9,5, 8,5 và 9. Vậy là số điểm của đội Đi-Ben 46,5, số điểm của gia đình Đức Dậu là 46,5. Sao hay vậy ta? Có nghĩa là hai đội bằng nhau. Chúng ta sẽ lấy bình chọn bằng cột điểm. Đội nào có số điểm cột xanh cao hơn, đội đó sẽ giành chức đương kim vô địch tuần. Bây giờ chúng ta sẽ chấm cột xanh của đội gia đình Đức Dậu để xem nó nằm ở bao nhiêu phần trăm. Chúng ta có 30 giây chấm điểm. Mời quý vị. Trời ơi, bấm nhanh đi trời. %76% khán giả thích tiết mục của gia đình Đức Dậu, 24% không thích. Còn bây giờ sẽ là bao nhiêu phần trăm khán giả thích tiết mục của đội Đi-Ben? 30 giây bắt đầu. Thôi đỏ nhiều quá. phần trăm cột xanh và 48% cột đỏ. Có lẽ là lần này chúng ta sửa sai, nhưng chúng ta vẫn chưa có thăng hoa, vẫn chưa có bất ngờ, và chấp nhận điều đó. Và đội Đức Dậu vẫn giữ được chức đương kim vô địch ở tuần này, và số tiền thưởng vẫn là 10 triệu đồng. Chúc mừng. Xin mời ban giám khảo, chúng ta sẽ gửi tặng kỷ niệm chương cho các đội còn lại. Quý vị và các bạn vừa theo dõi chương trình Bạn Có Thực Tài. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên HTV7 đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh hợp tác sản xuất.